Chúng ta sẽ chơi đi quân bấp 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 bấp. Có chút vô rồi hả? Đúng rồi, mấy nha nè. Mình phải chấp đó. 5. Bên mình chỉ có 1. Được rồi. Nó lỡ đó. Lỡ. Yes. Những cái kia lỡ vô cái này nữa. Chào mừng bạn đến với Nguyên Vô Cùng. Ngủ khóc kìa. Xem đi nè. Ủa sao đi thì nhanh hơn mình vậy? Sẵn sàng, kẻ địch sẽ xuất trận sau 5 giây. Trời ơi, mà chết nó là sai lầm rồi, nó máy mạnh quá. Con máy bên mình ngu quá. Cầm coi chiến mã ra. Bà vô cho bố. Đến với bình nguyên vô tận. Máy không chơi. Em ơi, thằng tây ấy sao đấu thằng tây vậy? Kẻ địch sẽ
xuất trận sau 3 giây. Để tao xuất hiện rồi. Cả đội xông lên. Cả đội không xông lên. Live in the sun or die in the shadows. Ấy, như đứng không. Both hate and love are weapons in my arsenal. Có chiến mã hai của mình đây anh em. Đâu mà nó xé rách mình luôn, nó xé rách chim của mình luôn á. Đem nhiều chim mà chim người nè. Chào mừng đến với Bình Nguyên Vô Tận. Kẻ địch sẽ xuất trận sau 3 giây. Kẻ địch sẽ xuất trận sau 1.000 giây.
Tôi giết mày. Mình bóp cho anh Giang lại nha. Let's hurry up. I want to be home for dinner. Oh, whoa. What's all that? Hurry up! I want to be home for dinner.
làm gì luôn. Giờ chúng ta sẽ chơi lô mà ok. Sợ không? Mẹ duy mà mình chiếc bê bê xưa vậy. Trò này đó, trò này nó mới hay nè anh em ạ. Trò này nó hài lắm á. Đây bắt tao bình. Mày quá sợ được ra vậy. Chiêu gì có đâu có cái khác rồi. Nên tại lại cái này. Thank you.
tàu quá rồi. Đúng dạ. Ủa sao đi chậm quá hả? Đang trong chiều không dây gì đây. Chết luôn. Không hiểu. Mua nó rồi. Tragic events in history, Sonic.
nhiều. Nó sẽ đóng đá. Mày thấy nó có phế phế sao? Thế mà nó phế không có thể tốt đổ được. Tôi đổ nó để chạy. Mình hiểu cái chức năng của này, của cục đá dù dẻ cục hơi kỳ đá ai cũng tới là ngủ ấn ủa nãy đụng không à. Nó có to không? Không có gì khác nữa. Trong cây đá. Rồi xong dám mở ra. Mạnh quá.
bố mai bắt đầu sớm rồi nha. Mai ăn uống vậy chứ nó còn học hành nữa cứ xíu gọi nó một tiếng tí nữa là thằng tí nó học hành. Rồi. Đi ra con nó ở nhà. Nó hô 12 giờ. Dễ ăn nhất luôn.